bây giờ anh lấy lại đất. Và bây giờ đưa lại sổ đỏ cho anh đi. Này anh định làm gì đấy anh? Để gọi cán bộ xuống giải quyết thôi anh cứ nhìn thế này là không được rồi anh ạ. Đây có chuyện gì mà chị gọi em xuống cấp ấy? Thì trước đây thì cũng với mẹ anh này ấy, thì mua bán xong hết rồi, nhưng mà anh này đi làm về anh này lại đòi thêm tiền đất ạ. Nọ mới sang liên hệ chính để chuyển nhượng. Thì giấy tờ mua bán này, sổ đỏ cũng ở đấy hết rồi. Bây giờ miếng đất này là chị ở đây là hợp pháp rồi, thì không phải là đưa thêm hay là bất cứ cái gì nữa. Nếu mà anh cứ làm cái thì em mời anh lên cơ quan để em làm gì? Không lên cơ quan gì. Trời cứ qua mưa đổ trơn thật, để xe lên được. Tôi mẹ lên trên đi làm rồi. Ăn sáng nữa. Ăn sáng nay mình cũng làm nước cái cửa xong. Hôm qua mình còn đang làm dở. Tối qua tối quá mình cũng không thể làm xong. Tối qua có mẹ ngủ với cảm giác rất là an toàn. Bánh mì này to quá không ăn được hết, ăn một bữa thôi. Thì làm thôi. Qua mưa mình lấy vào trong này để ướt. Bác kia để nói chuyện nhưng mà mẹ đi sớm quá nên nhà bác cũng chưa dậy. Không biết anh ta còn xuống đây để quấy nhiễu nó không. Nhưng mà anh ta còn xuống đây nữa thì mình sẽ đành báo chính quyền thôi, để chính quyền phụ mình giải quyết, chứ để cái này thì không được.
cái cửa. Rồi mình cắt cái cây thì mình làm lỗ lên mình chôn vào cái cột. Cái của mình để lên. Lấy cái cột này là cái trụ. Trốn lên mưa. Mình chôn cái ống này sâu xuống để giữ được cái cửa nó chắc. Trời mưa cầm cái gì mà cái trơn. Dạo này mưa thì nhiều nữa, không thấy anh Hải vào hàng hóa không đi. Mình cũng được ở nhà. Mình ở nhà mình không làm xong được cái nhà rồi, giờ mình đi làm cũng yên tâm.
chỗ cái chặng để chăn màn nữa. Hôm nay mưa thì mình cũng không đi làm nốt cái chỗ chặn để chăn màn đã. Cái cây này ở đâu? Biết mẹ nó về chưa nhỉ? Hôm qua suýt được tiền rồi mà mẹ nó lại xuất hiện. Tiếc thật. Chắc lát loanh quanh không xem được. Mẹ không được, thấy con xe máy cũng đẹp phết đấy. Chắc xuống lấy xe máy. Nó khăng khăng mà không cho rồi mà. Đòi lại đất giá nó 50% thôi. Quy còn cho nó vào cái tội chiếm đất. Đi thôi. Trời lại chắc mưa cả ngày. Giờ mình cũng sắp làm xong cái chạn này rồi. Mình chỉ cắt cây và úp vào nữa là được. Làm gì em? Anh Làm gì đấy? em đang làm chặn để chăn màn thôi. Anh có chuyện gì không anh? Thì tôi qua anh xuống đó, bây giờ thì xem tính nào thì tôi qua anh xuống một lần rồi. Mà mẹ em cứ làm khăng khăng vậy. Xem tính nào bố trí thêm tiền cho anh nữa đi. Thì hôm qua mẹ em cũng đã nói với anh rồi mà. Nói bây giờ anh nó tính, bây giờ anh là tính thêm như vậy đó, em suy nghĩ nào thôi. Mà sáng nay mẹ em cũng bảo định lên chỗ nhà anh ấy, xong là cũng thấy là nhà anh vẫn chưa mở cửa nhưng mà mẹ em đi làm. Đâu anh chờ sáng giờ đâu có ở nhà đâu có thấy ai vào nhà đâu. Nhưng mà anh có chuyện gì ấy để mẹ em về em giải quyết nhà anh, giờ anh cứ xuống đây em bắt em giải quyết thì em cũng biết giải quyết kiểu Thì gì. đất em mua đâu phải đất mẹ em mua đâu. Thế anh có chuyện gì thì cứ ngồi xuống nói chuyện đã anh ạ. Cứ lần nào cứ xuống cứ ngồi xuống nước chuyện suốt. Cái nào để giải quyết cho anh nhanh lên. Thế anh bảo em ngồi xuống đây để giải quyết thì bây giờ em còn
có gì để giải quyết với anh nữa thì em cũng nói với anh hết rồi mà anh. Giờ anh ấy giải quyết đấy là anh bảo thêm cho anh thêm 10-20 triệu nữa. Anh chỉ vậy thôi. Nó từ hôm qua đến giờ rồi mà vẫn chưa giải quyết được cho anh. Đất thì mua rồi, làm nhà rồi. Bây giờ thì xem nào giải quyết thêm đi, tôi qua anh đã nói như vậy rồi. Thì hôm qua em không nói với anh rồi, giờ hiện tại thì em vẫn chưa có tiền anh ạ. Chưa có tiền thì cũng vay mượn đâu về thêm cho anh đi. Giờ em Mượn lời lãi đâu về thêm cho anh đi. thì em có quên biết ai đâu mà đi vay anh. Em thì cũng mới chuyển xuống đây nữa, thực ra nước lạ cái nữa. Em chẳng quen ai mấy đâu anh ạ. Em mong anh thông cảm cho. Cảm từ hôm nọ anh nói từ đầu rồi, từ hôm qua anh nói rồi đến giờ vẫn cứ thì kèo vì mấy đồng tiền này đi lại lại. Anh cũng hơi mệt từ với gia đình em lắm đấy. Anh này vô lý thật, thì em cũng đã nói với anh rồi. Bọn em cũng đã mua bán xong sòng phẳng rồi, giờ anh cứ xuống đây anh đòi thế này thế nọ làm sao mà giải quyết được anh. Thì thế nào bây giờ thấy bố mẹ anh ở nhà chắc thấy giá nó rẻ quá thì em lừa xong bảo bằng đấy tiền thì bắt bố mẹ anh làm giấy tờ cái gì? Anh nói nào chứ anh? Bố mẹ anh ra giá 100 triệu thì em còn không mặc cả thế nào, em cũng giả bằng đấy rồi mà anh. Giờ anh xuống anh là nói như thế hơi vô lý đây. Đó bây giờ anh xuống anh thêm mặc cả thêm á. 10-20 triệu nữa. Giờ đã mua bán xong xuôi hết rồi, giờ anh xuống mặc cả nào được anh? Không, bây giờ là anh không nói nhiều nữa. Từ hôm qua đến giờ cứ lằng ngoằng mãi về cái chỗ này, anh bây giờ là trong hôm nay giải quyết cho anh. Thôi bây giờ anh nói này nhá. Bây giờ anh lấy lại đất là bây giờ đưa lại sổ đỏ cho anh đi. Bây giờ cái số tiền đấy anh trừ vào cái tiền bọn em làm hao mòn đất của anh này. Cuốc đất xây nhà lên đất cho anh này, bây giờ anh lấy lại đất. Thôi. Làm như vậy thôi, không nói nhiều. Bây giờ em xử lý đi. Đất đương nhiên bây giờ cuốc như vậy anh không ý rồi. Làm nhà rồi, anh khấu trừ đi 20 triệu á. Sao anh nói như thế quá vô lý anh ạ. Hao mòn là hao mòn ở đâu anh? Đó bây giờ đất này anh đang bằng phẳng này em cuốc rồi. Bây giờ nếu mà là em đi cuốc đất chỗ khác về lấp nguyên bản cho anh đi. Anh lấy lại đất. Thì em đã mua rồi, bây giờ anh rồi đòi lại đất, đòi lại nào được anh? Anh nói như thế Bây quá giờ vô là lý đấy anh ạ. nếu mà ấy thì không mà cãi nhiều cứ thêm 20 triệu nữa là xong. Anh không xuống nữa. Nếu mà anh cứ nói như vậy chắc em phải lên chính quyền để cho chính quyền giải quyết rồi anh ạ. Chính quyền là chính quyền thôi. Thôi bây giờ bìa đỏ đất đai để đâu? Để xem nào. Để cất ở chỗ nào nào. Thì đó em ngưng ở đây đâu anh ạ. Anh vào nhà em làm gì anh? Anh làm gì đấy anh? Chắc tiền ông để đây gì? Không có đâu anh đừng lục lọi cái gì này anh. Chắc tiền ông để đây rồi. Anh vào làm như vậy không hợp lý đâu anh ạ. Thế nào? Anh làm gì đấy? Thôi, quần áo này. Vứt đi. Sao anh lại làm như thế? Tiền ông như vậy đây rồi. Này anh định làm gì đấy anh? Anh Đâu, hay gì? Chắc thế là em có tiền đây rồi. Đấy là tiền anh. Thế không có tiền sao anh không cho anh xem? Cái này là đồ cá nhân của em mà, sao tự nhiên anh lục lọi như vậy là Hay không hay được để đâu. trên này. Anh này hay nhỉ? Này, Đây xem nào. anh làm như thế là anh vi phạm pháp luật đấy nhá, anh tự nhiên vào nhà người ta lục lọi như thế là không được đâu anh ạ. Bây giờ xem tiền ông để đâu anh lấy luôn, xong thôi lần sau anh xuống đấy. Không có đâu anh ạ. Anh này hay nhỉ, em đã nói như thế rồi. Để luôn, chắc tiền ông để đấy gì? Anh bỏ ra đi, không có gì đâu anh ạ. Chắc có tiền thì em mới cầm cái túi này, mới dành cái túi này phải không? Để xem nào. Anh này hay nhỉ. Đây có cái thẻ ngân hàng đây này. Có thể nào đâu anh. Đây cái thẻ ngân hàng này đây này. Thôi nếu Anh đã bảo là không có Thế rồi, anh- không có rồi. anh lấy cái thẻ ngân hàng này thôi. Anh cứ vào lục lọi này là... Cái này không phải thẻ ngân hàng của em à? Đây cái này không phải thẻ ngân hàng của em. Cái này là đồ cá nhân của em mà anh hay nhỉ. Anh tự nhiên vào nhà người ta lục lọi như vậy là anh vi phạm pháp luật đấy. Anh đâu vi phạm pháp luật, bây giờ đang ở đất nhà anh đâu vi phạm pháp luật. Bây giờ anh quy cho bọn em là xây dựng Bây trái giờ- phép đất nhà anh á. Anh ạ, em nói với anh nhé, bây giờ quy ra ở đây không phải là đất của anh rồi, đây là đất của nhà em rồi. Anh Chắc tự nhiên anh tiền xuống đây nong anh cứ bảo là không đất biết nhà à. anh. Không có đâu anh ạ. Anh mời anh đi ra cho. Anh cứ thế em gọi chính quyền xuống. Gọi đi, cứ gọi bình thường đi. Anh đi ra ngoài đi. Sao anh tự nhiên vào nhà em lục lọi như vậy? Cứ gọi chính quyền đi. Đâu Sợ rồi, ý. anh cứ ngồi đây đợi em để em Suốt gọi ngày xuống đây cứ ngồi suốt. để gọi cán bộ xuống giải quyết thôi anh ạ. Anh cứ tình hình này là không được đâu anh ạ. Thì giải quyết anh cán bộ đây gọi đi, gọi chính quyền đi. Bây giờ này cán bộ vẫn đang làm ở trên cơ quan. Gọi đi, gọi bình thường, giờ này đang nhà hành chính á. Nhanh.
Anh sợ gì cán bộ như này? Anh đã xuống đây mấy lần anh sợ gì cán bộ? Lô cán bộ ạ? Mẹ, đất nhà mình mới sợ gì? Cán bộ vẫn đang ở trên cơ quan chứ. Cứ gọi thoải mái đi. Lo gì vấn đề này. Gọi nó nhanh nhanh lên. Gọi hết các ban vệ xuống nha. Cả công an, chính quyền địa phương gọi xuống hết đi. Vâng, thế cán bộ xuống luôn giải quyết cho em nhé. Vâng. Gọi được chưa? Vâng, em gọi được rồi anh ạ. Mong anh ngồi đây đợi một chút, cán bộ xuống. Cứ lần nào xuống vâng dạ suốt này. Cái nào lúc thì gọi mẹ, lúc thì gọi chính quyền. Thế thì cho gọi cả hai, cả mẹ, cả chính quyền xuống đây một thế đi. Giờ giải quyết đi, nhanh nhanh lên cũng được. Nhanh cho anh, trời mưa. Không đưa sổ bì đó đây cho anh. Dạ, sổ bì đó anh ạ, em không thể đưa cho anh được. Bây giờ sổ bì đó là tên của em rồi. Tên nào anh quan trọng, bây giờ trước mắt anh lấy cái bì đó trước đã. Xong tính sau. Nhanh lên giải quyết đưa cái bì đó cho anh. Anh lấy đi ngân hàng. Em không cho bì đó cho anh đâu anh ạ. Khẩn trương. Bọn anh không làm cho. Bìa đó anh lấy đi cầm bây giờ cũng phải cần cả tỷ bạc chứ đâu biết đâu có 100 triệu để giải quyết được cái gì. Kể cả giờ anh cầm cái sổ bì đó của em đi thì không phải tên anh không cắm được anh ạ. Bây giờ chưa ký giáp danh đâu anh lo gì? Ông nọ với bác lên Chưa ký giáp danh. Số bìa đó của anh chưa ký giáp danh. Giờ em nói chuyện với anh không hiểu thì em cũng chịu. Em thì em cũng nói hết mức rồi anh ạ. Thế tốt nhất đưa bìa đó lên sớm nhanh. Bì đó hiện tại bây giờ em Cái bìa đó hôm nọ đưa cho xem vào đây. Để đâu rồi? Đưa đây. em để Không anh lại vào lục nữa đấy. em để mẹ em cầm đi rồi anh ạ. Thế gọi mẹ lên. Mẹ em đi làm rồi mà anh mong anh không làm cho. Đem lấy sổ đó anh lấy đi anh cầm luôn ngân hàng cả được cả tỷ chứ đâu phải cỡ 100 triệu để giải quyết đi, giải quyết được cái gì? Thế anh thấy em hiện là anh xuống đây anh bắt nạt em phải không? Giờ em không sợ nữa đâu anh ạ. Giờ trong sổ bìa đó thì có tên em rồi, có tên mẹ em rồi, em không sợ nữa đâu. Làm gì mẹ em được đứng tên sổ đó ấy. Em mua thì tên em chứ sao có tên mẹ em được. Vâng, trong sổ bìa đó là tên của em nhưng mà cũng có cả tên chữ ký của mẹ em anh ạ. Thế chồng con em đâu? Em chưa có anh ạ. Em chỉ với mẹ em thôi. À thế là hai mẹ con phải không? Vâng. Thôi lý do gì em cứ lấy cái bìa đó đấy. Không giờ anh có gì thì bây giờ cứ để cán bộ để xuống để giải quyết anh ạ. Thế em gọi cán bộ phải không? Cán bộ mấy giờ xuống? Một lúc nữa chắc là đang giải quyết ở trên kia xong là xuống luôn bây giờ anh ạ. Anh ạ, bây giờ tốt nhất là anh đi về đi. Giờ về giải quyết được cái gì? Em nói chung là em để hai bác nên em mới để yên như thế chứ bây giờ anh cứ xuống đây anh gây rối như này thì em không để yên cho anh đâu. Nể gì bây giờ, nếu mà đã nể thì không Đây giải là nói nữa chung bây giờ đây là đất của em rồi. Không phải là đất của nhà anh rồi. Mua bán cũng đã sẵn Bây sàng giờ rồi. anh nói rồi thêm tiền cho anh 10-20 triệu nữa thế thôi. Kể cả thêm bây giờ em cũng không cho anh ạ. Mong anh không cảm cho. Bây giờ không cho anh không đồng ý. Bây giờ không đồng ý thì ra chính quyền pháp luật để giải Đấy. quyết thôi. Cứ gọi chính quyền xuống bình thường. Bây giờ người sai không phải là em mà là anh là người sai. Trong khi đó là giấy tờ là mua bán cũng đã sòng phẳng rồi. Bây giờ anh xuống đây tự nhiên anh xuống đây anh ở đòi. Nói chung là không hợp lý anh ạ. Anh ạ, nếu mà anh không đồng ý ấy thì bây giờ anh phải hoàn trả lại số tiền 100% cho em mới đi. Bây giờ hoàn lại anh chỉ hoàn 20 triệu thôi. Còn 80 triệu là anh tính vào khấu hao bọn em cuốc đất xây nhà ở khu nhà anh. Cái cuốc đất này bọn em thì cũng mất bỏ tiền ra cuốc chứ không phải là cuốc không đâu anh. Bỏ tiền gì, đất nhà anh đang Bây bằng giờ phẳng bây giờ bọn em bảo cuốc lồi lõm nha này. Sao lại 20 triệu là như nào? Bây giờ anh chỉ trả cho em 20 triệu thôi. Nếu mà em anh nói như thế quá vô lý anh ạ, em không thể chấp nhận được. Bây giờ đất đai em cuốc này lồi lõm, bây giờ anh phải mua đất về anh bồi lại chứ, cho nó bằng lại chứ. Cái nhà này anh phải dỡ. Bây giờ như nào giải quyết nào thôi. Tùy anh thôi, anh thích làm thế nào làm, cứ đợi cán bộ xuống đã để giải quyết. Giờ em nói thế thì em cũng nói hết cỡ rồi, bây giờ anh không nghe thì thôi. Em cũng không biết làm thế nào nữa anh ạ. Nhớ bây giờ anh trả em 20 triệu nhá. Anh trả em 20 triệu làm sao mà anh nói như thế nói được anh? Trong khi em mua hẳn 100 triệu giờ anh bảo giá 20 triệu làm sao chấp nhận được anh? Trả 20 triệu thôi. 20 triệu thôi nhá. Xong là di dời luôn cho anh nhá. Anh nói thế nào cho anh? Bây giờ bắt bọn em chuyển đi em mới chuyển đi đâu được. Bây giờ thứ nhất thêm cho anh 10 đến 20 triệu nữa, không thì anh trả lại ngược cho em 20 triệu thế thôi. Đó là bọn em mua bán rất là hợp pháp rồi, không phải là mua bán như thế nào anh ạ. Mua bán nào mua anh bán cũng biết. phẳng luôn. Bây giờ anh không đồng ý, bây giờ là cứ nếu mà thứ nhất em đưa cho anh thêm 10 đến 20 triệu nữa
Thứ hai, anh đưa lại cho em 20 triệu, xong em dọn nhà. Anh về nhà anh lấy tiền đem xuống cho em. Được chưa? Về đến đâu ấy? Về đến nhà gọi nhé. Thôi không phải lên nữa đâu. Chị gọi xuống đây có chuyện gì bảo gấp, có chuyện gấp. Đưa cán bộ xuống rồi. Chào anh chị nhé. Chào chị. Vâng. Chị gọi điện có chuyện gì đấy? Chào cán bộ nhá. Chào anh. Chào cán bộ nhá. Em gọi xuống để giải quyết một chút công việc. Thế à? Mời cán bộ ngồi xuống đây ạ. Vâng, chị kết đi để em cùng. Bảo cắm điện. Hôm trước thế bảo là anh Nguyên bảo là chị bây giờ làm ở dưới này à? Em bây giờ xuống xem. Vâng, mới dựng nhà dưới này. Thôi, Chị... lý do nhiều nó trình bày cán bộ luôn đi. Thế đây là ai đây chị? Người yêu hay là bạn? Báo cáo với cán bộ đây là con của nhà chủ đất chị mua ở đây em. Thế à? Vâng. Thế có chuyện gì mà chị gọi em xuống cấp ấy? Dạ, tình hình như này thì... Chị cứ ngồi xuống thì trình bày không phải đâu. Dạ. Tình hình như này thì trước tôi cũng với mẹ của anh này là mua bán đất đấy. Có nghĩa là chị mua đây là dễ thỏa thuận mua bán gì? Dạ vâng, mua bán đàng hoàng rồi. Rồi nhưng mà câu chuyện là như nào chị cứ nói đi. Dạ, tình hình như này thì trước đây thì cũng với mẹ anh này ấy, thì mua bán xong hết rồi, nhưng mà anh này đi làm về anh này lại đòi thêm tiền đất ạ. Có nghĩa là thỏa thuận mua bán là đã xong hết rồi, trả tiền xong hết rồi đúng không? Dạ vâng. Bây giờ anh này vừa đi làm về có nghĩa là đòi thêm tiền là đúng không? Vâng ạ. Ở bây giờ có cả đây cho em hỏi thế là cái sổ đỏ ấy là tên là của mẹ hay là của chú anh này? Tên là đất của tên là của bố anh. Bây giờ đứa em gái này về mua với mẹ anh, bố mẹ anh là mảnh đất này này. Mấy ha này là 100 triệu, nhưng mà bây giờ anh hỏi đòi thêm ít tiền nữa, tầm 10 đến 20 triệu nữa. Bây giờ với cái giá đất này, bây giờ với giá này là anh không đồng ý, hiểu không? Vì anh cũng là con cái trong gia đình, cũng có tí quyền, vì mảnh đất này trước bố mẹ anh là giao cho anh rồi, nhưng mà chưa sang tên cho anh thôi. Nhưng mà anh không ở nhà thì không biết là đứa em gái này với bố mẹ anh nói chuyện như nào mà mua được miếng đất này với bố mẹ anh. Rồi, thế là qua chỗ chị vừa nói với anh vừa nói thì em cũng đã hiểu chút vấn đề rồi. Có nghĩa là miếng đất này là lúc bố mẹ anh bán thì là không nói cho anh biết. Đúng rồi. Bác bảo là điện cho anh rồi mà. Không, bây giờ là tôi không biết. Rồi bây giờ mấy này nói chung là về cái đất, sở hữu đất này thì bán đi ra thì nói chung anh này là người thừa kế thôi, nhưng mà ít ra thì bán cũng phải gọi điện gọi là bàn với nhau. Nhưng mà bây giờ chủ của miếng đất này đã làm giấy tờ mua bán với mình ấy thì đã quyết như thế rồi, thì bây giờ kể cả là con cái về cũng không giải quyết được. Chỗ anh nhá, bây giờ em cho em nói với anh thế này. Nói bây giờ thôi, ngưng anh công an ngưng tí đi. Bây giờ á, tôi không yêu cầu nhiều đâu, cứ thêm cho tôi 10 hoặc 20 triệu. Đấy, từ 10 triệu đến 20 triệu, không trên 20 triệu mà không dưới 10 triệu. Dạ. Đó. Thưa cán bộ, anh này cũng xuống đây hôm nay là lần thứ 3 rồi ạ. Lại tôi cũng gọi bác ấy để xuống đây để giải quyết, bác ấy cũng bảo là yên tâm đi, không sao đâu, nhưng mà hôm nay lại thấy anh ấy xuống đây đòi thêm tiền thì mới đành gọi cán bộ xuống đây giải quyết hộ. Thôi được rồi, thế nếu mà anh ấy cứ khăng khăng như thế thì ở đây mình không nói, anh ấy không nói chuyện được thì mời anh với chị lên cơ quan để mình làm việc, xong là chị lấy giấy tờ lên thì theo thỏa thuận thì gọi cả bên bán đất đấy. Không, bây giờ khỏi gần cơ quan đi, bây giờ nói chung là mình cứ thỏa thuận đây cũng được. Bây giờ công an đây là ba mặt một lời này, là lấy giấy tờ ra cho em công an này xem. Nếu mà anh không chấp nhận thì cũng đành lên cơ quan để giải quyết thôi anh ạ. Bây giờ là miếng đất này là chủ vẫn là khẩu là vẫn là tên của bố mẹ anh đúng không? Nhưng mà tôi là người thừa kế.
thừa kế nhưng mà bây giờ chưa chuyển khẩu cho anh nên là bây giờ anh chưa sang tên miếng đất này cho tôi. em biết rồi, bây giờ anh cứ nghe em nói đã, em nói xong anh nói. Bây giờ này, bây giờ là ông bà đã bán như thế cho chị như thế này rồi, là với số tiền như thế rồi, bây giờ thỏa thuận đã như thế rồi, bây giờ anh đòi thêm thì thật sự là nếu mà theo pháp luật thì không được đâu anh ạ. Nếu mà anh đòi thêm, ví dụ chị này bây giờ chị ấy ghi 100 triệu, chị ấy ghi xuống 50 triệu thế cũng được à? Bây giờ làm sao mà sửa đổi được? Cái này là giấy tờ buôn bán thì thỏa thuận hai bên rồi, nhất trí rồi. Không, bây giờ là 100 triệu là trong ý tứ 100 triệu, cái này thôi bồi dưỡng là trả thêm thôi, cái đấy là ngoài tờ giấy buôn bán luôn. Là tôi bây giờ tôi không xuống nữa, là tôi không xuống nữa. Bây giờ anh bảo lấy 10 triệu sau anh xuống lại đòi thêm 10 triệu Không, nữa. đấy đó, bây giờ có anh công an đây làm giấy tờ ở đây luôn này, có vấn đề gì đâu. Anh nói thế, giấy tờ về có giấy tờ buôn bán thì anh còn không nghe, thì bây giờ anh lại đòi thêm, lần sau xuống anh lại đòi thêm thì sao? Đợt trước làm đâu có giấy tờ, đâu có cơ quan nhà nước gì mà xuống đây làm giấy tờ đâu. Hai bố mẹ anh với đứa em gái này thỏa thuận miệng với nhau xong là đem giấy tờ ra bên địa chính làm. Mà đáng lẽ nó không phải là có chữ ký của anh đàng hoàng mới làm được, mà quay sang không biết làm cái gì mà ra được cái cuốn sổ đó. Địa chính đấy thì có nhà nước về họ đo đạc thì họ đã bắn chia thế là hợp lý rồi. Bây giờ bố mẹ anh cũng đồng ý rồi, có phải là chỗ chị này ép buộc bố mẹ anh mua bán đâu thì anh mới đòi thêm được. Bây giờ theo pháp luật thì nó hợp lý, tình hợp lý này là Không, bây giờ rồi. có anh qua này bây giờ hỏi thẳng đứa em gái này là có đồng ý trả thêm tiền không? Thế chả khác vì anh tống tiền à? Tôi không tống tiền. Nếu mà bây giờ anh cứ làm căng thế thì em chỉ mời anh lên cơ quan để làm việc thôi. Chứ bây giờ anh cứ đòi tiền như thế thì theo giấy tờ thì chỉ có 100 triệu như thế thôi. Anh mà đòi thêm thì nó phải phát sinh thì anh đòi thêm thì anh phải Bây giờ giả cho thêm đất thôi. giả dụ như cái miếng đất nhà anh công an này, bây giờ với giá cả như này, bây giờ anh có đồng ý, ví dụ bố mẹ anh bán anh có đồng ý được không? Thì theo sổ thì chủ nhà đã quyết thì bây giờ con cái mình cũng theo thôi. Bây giờ bố mẹ bán thì cũng không biết là nó bàn bạc với gia đình chưa, nhưng mà lúc ấy bố mẹ thì cũng đã quyết như thế rồi thì bây giờ chị ấy cũng dừng nhà lên rồi. Mà em hỏi cho chị đấy là cái hôm mình làm giấy thỏa thuận mua bán đất này có người làm chứng không? Dạ có anh Hải ạ, là người làm chứng ạ. À. Thế là bây giờ đất này mình đã chuyển khẩu về mình chưa? Tiền sổ đỏ ấy, đất đai sử dụng đất ấy, là về mình kia là thế nào? Vẫn là tên của chỗ hồ cho anh này. Dạ hôm nọ thì đi chuyển rồi anh ạ. À thế à? Dạ vâng. Còn thế chị cứ yên tâm. Hôm nọ với bác xuống thì em cũng nhờ bác đi hộ chuyển, bây giờ sổ bên đó là tính tên em ạ. Thế là mình đã nói chuyện với bác chưa? Lúc chỗ anh này xuống nói chuyện đòi thêm tiền thì mình cũng đã qua nhà bác ấy để nói chuyện với nhau chưa? Dạ cũng gọi bác xuống đây để nói chuyện, bác bảo là yên tâm bác xử lý, nhưng mà bây giờ anh này cứ xuống đây này. Còn như bây giờ anh ấy cứ khăng khăng là đòi lấy thêm tiền gì? Dạ vâng. Rồi. Thôi bây giờ thế này chị cứ đưa giấy tờ ra đây cho em xem nào. Dạ hôm qua thì mẹ em cũng vừa về thì đưa giấy tờ cho em cầm để cho mẹ. À thế anh vừa đi làm về à? Tôi mới đi làm về thế mảnh đất này thấy người khác làm trên đất mình cũng thấy bực một tí. Anh này còn tự tiện vào trong nhà lục lọi đồ nữa chứ. Đây ạ. Đây chữ ký đấy. Cái này chị phải để cẩn thận vào, cho vào túi mình ngăn cái này, sau này thì mình có chuyện gì mình Đây sổ về đó đây. Hôm nọ mới sang bên địa chính để chuyển nhượng. ở đây. Hai hát đấy công an ạ, không ít đâu. Nhưng mà cái là đất đồi nên là nó giá trị nó cũng chỉ thế thôi, nó không phải là mặt đường. Đất đồi cũng là rất canh tác, đất đồi này đồi bằng mà đâu phải đồi cao đồi thẳng đâu. Biết rồi, nhưng mà theo thỏa thuận mua bán thì đấy bây giờ có cả nhà nước cấp cả sổ đỏ thế rồi, thì bây giờ nếu mà anh đòi thêm tiền thì thật sự là chỗ chị này nếu mà theo pháp luật thì chị ấy không giá cũng hợp lý thôi. Bây giờ giấy mua bán thì chỉ có thế thôi, bằng lấy tiền thôi. Bây giờ anh đòi thêm thì thật sự là gia đình không có cho anh được đâu. Bây giờ thế anh làm căng lên, bây giờ chỉ cả anh ra tòa anh kiện cũng thế, chỉ thiệt anh thôi.
tôi không thừa thiệt đâu, kiện đến đâu tôi cũng kiện à. Nói tùy anh thôi, bây giờ Tôi anh lấy lại miếng đất tôi trả lại, giờ bằng lấy tiền tôi lấy lại miếng đất đấy. bây giờ nếu mà chị ấy không bán lại thì sao? Bây giờ thỏa thuận mua bán xong rồi, bây giờ chị ấy dựng nhà rồi, sổ đỏ chị đã có rồi. Anh này đòi lại miếng đất nhưng anh này bảo chỉ giá 20 triệu thôi, còn 80 triệu thì bảo là bồi thường miền Quốc ở đây anh. Rồi cái hôm nay chị gọi em xuống đây thì biết câu chuyện là như thế. Nếu mà bây giờ ở đây mình nói chuyện, nếu mà anh ấy không nghe thì mời chị với cho anh này lên cơ quan để mình nói chuyện, làm việc cho nó theo đúng quy trình. Bây giờ ở đây thì nói chuyện đây thì nói thế này anh cũng không nghe. Bây giờ chỉ lên đấy mình ghi văn bản rồi mình làm hồ sơ giấy tờ đàng hoàng. Có gì thì sau này nó dễ giải quyết đấy ạ. Thì bây giờ lên đấy làm hồ sơ về vấn đề gì? Bây giờ thì Tôi hai đất của tôi bây giờ cứ giải quyết đây luôn đi, khỏi. anh cứ nói thế, bây giờ anh cứ đòi thế, ít ra anh bảo bây giờ anh muốn thêm tiền thì bây giờ bên kia thì có ban ngành bây giờ xuống để giải quyết, chứ bây giờ anh cứ nói đòi thế thì chẳng cách gì anh đi tống tiền người ta. Thế mà một mình anh công an anh không giải quyết được à? Bây giờ là cái này là em chỉ xuống đây là để giải quyết Là mang tính chất là giải hòa thôi phải không? chức vụ quyền hạn của em chỉ là đến thứ nhất là để em xử lý và em tìm hiểu là lý do thế nào, xong em còn báo cáo cấp trên. Còn cái chuyện này thì sẽ có bên địa chính này, nó liên quan rất là nhiều thứ nên là một phát thì không thể giải quyết cho anh được và trả lời cho anh luôn được. Anh ạ, em thì cũng để bác thì cũng giúp đỡ em thì em mới gọi cán bộ xuống đây để giải quyết cho nó ổn thỏa, chứ em cũng không muốn làm căng đâu anh ạ. Rồi bây giờ là cán bộ xuống giải hòa phải không? Thì Là xem xét nguyên nhân công việc như thế nào, là anh em mình cứ nói đi nói lại miếng đất này phải không? Bây giờ cán bộ xuống phải không? Đó, vậy em nói nào với cán bộ để cán bộ nói chuyện để anh nghe được thôi. thì em cũng vừa vào thì nghe câu chuyện như thế thì em cũng đã hiểu rồi. Thế bây giờ là anh cũng đòi thêm tiền, thế là ý của chị là bây giờ thế nào? Chị có đưa thêm hay thế nào, là hay là chị nhất quyết không đưa? Và nói chung là em cũng muốn đưa nhưng mà giờ hiện tại em không có tiền. Bây giờ muốn mong là anh thông cảm cho. Thôi bây giờ ấy, có bao nhiêu đưa đây cho tôi, xong rồi tôi không xuống nữa. Xong rồi cho công an làm cam kết. Ok chưa? Cái này không được, cái này nó phải Xong rồi làm gì từ nó này phải là có, tôi không xuống mảnh đất này nữa. phải có giấy tờ đàng hoàng. Nếu mà từ Đó, này giấy tờ đàng hoàng, sau ghi thêm vào ấy là ghi thêm vào cái tờ giấy mua bán ấy. Đó, bây giờ là con trai bác không đồng ý gì, bây giờ tôi bù thêm tiền bằng này. Rồi ok, xong từ đây tôi không xuống nữa. Không thấy mặt tôi nữa. không được, bây giờ phải có cả hai bác nữa về đây thì chứng kiến nữa mới được chứ. Không cần đâu. Hôm nay anh này nói này, mai anh nói kia làm Không sao cần mà đâu được. nè, tôi có điện thoại tôi quay video cho, không vấn đề gì hết. Không vấn đề, tôi sai tôi chịu. Hôm nọ Tôi bác sẵn xuống, sàng tôi cho con bắt tạm giam tôi luôn. Không phải là em muốn bắt là được đâu, cái gì nó cũng phải hợp tình hợp lý chứ. Nhưng mà như thế này thì em thấy không được đâu. Bây giờ giấy tờ thì cũng đã xong xuôi hết rồi, hai bên cũng làm giấy tờ cũng trả tiền xong hết rồi. Bây giờ thì riêng anh ở đâu về anh đòi thêm tiền này thì Đâu, tôi đâu ở đâu về, tôi người biết ở đây rồi, mà, anh tôi đâu đi có phải làm người đâu. khẩu anh cũng ở đây, nhưng mà anh đi làm ăn lâu năm ở ngoài rồi, nhưng mà bây giờ anh về tự dưng anh lại Tôi vẫn có nhà, tôi vẫn ở đây đàng hoàng mà. em biết là như thế, nhưng mà bây giờ anh về tự dưng anh đòi thêm như thế thì không được. Bây giờ giấy mua bán thì nó chỉ bằng lấy tiền thôi, vì anh đòi phát sinh thêm này thì ở trong giấy tờ, trong khoản giấy tờ nó không có. Thì mình làm điều khoản thứ hai ra thôi. Cái này thì thực sự là bây giờ phải, nếu thế thì phải coi thêm. Không cần đâu, không cần đâu. Cứ đem gái đưa thêm ít tiền là không cần nữa. giờ anh cứ đòi tiền em thì em có tiền giả đâu anh. Em có em chả đưa cho anh rồi. Bây giờ lấy nhà cửa của chế cũng như thế, bây giờ anh cứ bắt chế giả tiền thì chế lấy đâu ra. Không, bây giờ cái tiền ít nữa tôi không, bây giờ tôi không xuống, tôi không quấy nhiễu gì hết á. Tôi không xuống cái mảnh đất này luôn đấy. Cho cán bộ mong cán bộ giải quyết hộ anh với ạ. Bây giờ không phải nói nhiều nữa. Bây giờ các chị và anh ấy, bây giờ giấy tờ mua bán này, sổ đỏ cũng ở đây hết rồi. Bây giờ miếng đất này là chị ở đây là hợp pháp rồi, thì không phải là đưa thêm hay là bất cứ cái gì nữa. Bây giờ chỉ sử dụng thôi, nên là chị không phải trả thêm tiền.
Còn chỗ anh này cứ khăng khăng như thế thì mời anh lên cơ quan để bọn em làm việc thôi. Cứ nếu mà anh cứ đòi thêm thì chị cũng đừng cho. Nếu mà anh cứ làm căng thì em mời anh lên cơ quan để bọn em làm việc. Không lên cơ quan gì cứ giải quyết thôi. Bây giờ anh nói nào để giải quyết nó thì hợp lý thôi. Đấy bây giờ đấy chị ấy bảo là không có tiền, bây giờ theo thỏa thuận nó cũng chỉ là bằng lấy tiền thôi, bây giờ không phát sinh thêm. Nếu ví dụ phát sinh thêm thì ví dụ là chị ấy có cây cối hay là của anh ở đây thì ví dụ là có cây đấy thì chị ấy chặt cây đấy sử dụng thì là ví dụ là đấy là chị ấy có thể thêm tiền mua với cái số cây để chị sử dụng. Không nghe nói nó bán hết cả đất cả cây rồi. Ờ. Thì là bây giờ toàn quyền quyết định là của em gái này Đúng rồi. rồi, bây giờ chị ấy muốn sử dụng cái nào là quyền của chị ấy, bây giờ về anh tự nhiên anh đòi thêm này làm sao mà được. Thôi bây giờ có anh công an nói vậy thì tôi chịu thua thôi. Thôi tôi về thôi nhá. Chào nhé. Vâng, nhưng mà Thôi bây giờ tôi cũng xuống đó. Thế thôi nhá. lần sau anh còn đến đây là cây nhiễu nữa thì lúc ấy xét xử anh theo biện pháp khác ấy. Rồi được rồi. May quá có anh xuống đây để hộ giải quyết, chứ anh ấy cứ xuống đây liên tục này thì cũng không biết giải quyết điều gì. Vâng. Cái này trường hợp này thì các em cũng gặp vài trường hợp như thế rồi. Nói chung là bố mẹ lúc là bán đất ấy thì cũng không bàn bạc với con cái, nên là lúc về con cái thì cũng thắc mắc vì cũng không được sử dụng cái số tiền đấy. Vì cái trong cái sổ đỏ thì ít ra cũng có bàn bạc nhau mới bán được cái miếng đất này, nên là con cái nó cũng có quyền. Nên là bây giờ về bố mẹ bán đi là con cái chắc là cũng thắc mắc này, cũng tiếc nên là bán thế chắc khả năng là cũng thấy không được nên là mới xuống hỏi thêm thôi. Cái đấy thì Nhưng mà theo giấy tờ mua bán này thì chị cứ yên tâm đi. vâng. Thì mình với gia đình đã làm như thế rồi, bây giờ chị muốn sử dụng thế nào thì là quyền của chị. Còn cho anh kia, cho anh vừa rồi ấy, thì anh ấy có làm gì thì chị cứ lên cơ quan để báo cáo để em xử lý. Vâng. Lần sau anh ấy có xuống đấy đấy. Vâng. Còn chị có giấy tờ hợp pháp này thì chị cứ yên tâm mà ở đây mới lại sử dụng đất này. Đấy bây giờ là chị đã có giấy mua bán với có sổ đỏ đây rồi, chị cứ yên tâm ở đây đi. Vừa rồi cũng em cũng đi công tác về cũng thấy anh Luyện cũng nói rồi, bảo là chị cũng vừa chuyển về đây, em không ngờ là chị mua miếng đất ở ngay cũng gần cơ quan em thế này, nên là em cũng không biết vì em cũng vừa đi có chút công việc riêng ấy, em mới về. Vâng. Vâng. Hôm nọ thì bác ấy thì cũng bảo là điện cho con trai rồi, thì con trai bảo là cũng nghe máy rồi, thì hôm nay về bảo là không điện thì cái nguyên nhân đấy thì cũng không biết như thế nào. Rồi em cũng nhìn cho anh này rồi, nhìn anh ấy cũng vẫn là đi xã hội nhiều nên là cũng muốn về, cũng muốn đòi thêm chút tiền. Đây thì mình cái gì chị không biết thì chị cứ gọi cho em để hỏi, hoặc là có vấn đề gì nếu mà ở quanh đây đấy, khu vực này an ninh nào về một số ngày có gì thì chị cứ gọi điện cho bà em. Có gì bà em giúp được thì bà em sẽ giúp. Vâng, lúc ấy thấy anh ta xuống đây để cứ quấy nhiễu như thế thì chị cũng may là không có số của em nên mới gọi cho em để xuống hộ giải quyết. Vâng. Mà chị cũng làm nhà cửa được hoàn thiện đấy nhỉ? Cả kia định làm bếp hả chị? Dạ vâng, làm bếp nhưng mà vẫn chưa có thời gian làm, vừa mới làm xong cái nhà hoàn thiện rồi. Cũng may là ở đây cũng có các bác xung quanh về hộ nên chị mình mới dựng được cái nhà lên. Vâng. Nói chung là dân ở đây thì cũng tốt bụng lắm. Có gì chị cứ nhờ anh em ở khu vực này. Với lại đây cũng gần cơ quan. Nếu mà chị cần hỗ trợ gì thì cứ đến bảo anh em, thì lúc rảnh thì anh em có thể xuống hỗ trợ được. Dạ vâng, hôm nọ thì chị cũng lên chỗ cơ quan để làm giấy tạm trú tạm vắng ấy. Vâng. Vâng, lên đấy thì cũng gặp đồng chí Luyện hay sao ấy. Vâng, đấy là anh Luyện. Bây giờ chị đã chuyển về đây ở rồi thì không tạm trú nên vắng nữa, mai là phải nhập khẩu vào đây thì mai nếu có hỗ trợ, nhà nước hỗ trợ gì thì mới được hưởng chị ạ. Bây giờ thì trước mắt là tạm trú nó vắng thôi, bây giờ sau này mình ở lâu dài thì mình phải có khẩu ở đây thì nhà nước có hỗ trợ gì, ví dụ chia ruộng, chia đất đai thì sau này có thể phân lại thì mình có thể hưởng chế độ gì không thì với mình được hưởng là tốt. Vâng. Hôm nọ thấy cũng cán bộ Luyện bác bảo là có cần hỗ trợ thì cứ lên cơ quan để báo là xuống đây để hỗ trợ.
ngoài nói chuyện không được rót nước cho cán bộ uống. Ở chỗ này thì đường đi lại nó còn thuận tiện hơn chỗ của em đấy. Hôm trước chị cũng vào đấy, chỗ em, nếu mà chị mua ở trong đấy thì chỗ mình rất cũng đẹp thật, nhưng mà đường nó lại không thuận tiện như thế. Vâng, hôm đấy thì chị cũng gọi cho em bảo là bác đấy không bán thì chị cũng may là được người bạn giới thiệu ở đây cũng được mảnh đất tốt. Vâng, hôm sau con trai của bác ấy về thì bảo là không bán nữa, để lại cho con ông ấy về làm ăn, bảo là trang trại gì hay sao không biết thế nào. Nhưng mà chị cũng đấy. À mà chị gọi em xuống chỉ có việc này, còn có việc gì khác nữa không? Dạ không ạ. Nếu mà không có việc gì thì em phép em đi cơ quan, thì em cũng đang trong giờ làm việc nữa. Vâng. Thế cảm ơn cán bộ đã xuống đây để giúp đỡ. Không có gì đâu, nếu mà có việc gì thì cứ gọi điện cho em nhé. Và em cũng có người trực 24/24 ở trên cơ quan mà. Vâng, có gì thì cũng mong cán bộ thông cảm. Có gì đâu, đây là nhiệm vụ của em thôi. Có gì thì chị cứ báo cáo, khó khăn gì ấy. Vâng. Ở khu này cũng nói chung là cũng gần cơ quan thật, nhưng mà nó cũng là dân ở đây cũng thưa thớt nên là mình cũng để ý chị ạ. Con gái mình ở mình này thì cái gì mình cũng phải là để ý. Ban đêm thì mình cũng có phá cửa nhé, chốt vào cẩn thận vào. Vâng. An ninh thì an ninh, bọn em thì cũng như là bọn em cũng trực suốt, nhưng mà vì cũng thay nhau ấy nên là lực lượng nó cũng mỏng thôi, nên là đôi lúc thì xa quá là như nào thì bọn em phải kịp thời báo cáo thì em mới đến luôn được. Còn mà chị xảy ra chuyện thì chị báo cáo thì lúc ấy bọn em đến thì cũng không xử lý được đâu. Thôi chị cố gắng nhé, cô em chết đấy. Thì cán bộ đi nhé. May qua có cán bộ xuống đây để giải quyết, chứ mình không chẳng giải quyết được gì. Chắc là anh ta cũng sợ cán bộ này, anh ta mới chạy đi. Mong lần sau anh ta sẽ không xuống đây để làm phiền mình nữa. Qua mẹ cầm chuẩn bị đó về làm mình giữ nhé. Giờ mình không cửa rồi mình sẽ tháo vào. Giờ cũng muộn, mình đi dạo vườn đằng sau sẽ đã xong mình đi nấu cơm ăn.